Màn âm nhạc khen bắt đầu. Chó. Trong cuộc đời nó như vậy quý vị. Thường thường có rất nhiều chị em người phụ nữ sở hữu được một người chồng ngon lành nhưng mà lại không biết trân quý. Rời xa người ta đi, cuối cùng tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa, cuối cùng cuộc đời chả đâu ra đâu. Thế mới hay. Khi flycam của Cú Đúc TV bay qua những ngọn núi đá cao chọc trời như trong hình, phía bên dưới chả có gì ngoài những lớp sương trắng phủ kín mặt đất. Nếu như không để ý kỹ, rất khó để phát hiện ra ngôi nhà biệt lập này. Ẩn mình dưới lớp sương phủ màu trắng là một mái nhà nhỏ bé xinh xinh chứa đựng hơi ấm của con người. Nó được bao bọc bởi những dãy núi đá nối đuôi nhau trùng điệp xa tít chân trời. Vùng này nếu như ở dưới xuôi chỉ để dành cho những con thú hoang sinh sống, nhưng tại đây, khu vực Tây Bắc, đó lại là một câu chuyện khác. Hơi ấm của họ đã lan tỏa khắp nơi, đã biến nơi đây trở thành một vùng có kiểm soát bởi bàn tay con người. Cuộc sống của họ diễn ra như thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục thả hồn vào video, chúng ta cùng trải nghiệm hoàn cảnh này, gà trống nuôi con nơi biệt lập. Chúc quý vị xem hay và hạnh phúc khi theo dõi kênh Cú Đúc TV khám phá cuộc sống. Cú Đúc TV xin mời quý vị khán giả cũng như các mạnh thường quân, chúng ta cùng thả hồn vào video, cùng nhau trải nghiệm cái sự yêu thương, bầu bạn, chia sẻ những cái tấm lòng hảo tâm đến từ kênh Cú Đúc TV cũng như các mạnh thường quân tới những hoàn cảnh gia đình biệt lập tiếp theo nhé. Đường này đường trơn lắm, nên là trong quá trình đi, Cú Đúc TV vừa tâm sự với quý vị, vừa nhìn đường sẽ không nhìn được thẳng vào camera. Quý vị thông cảm cho Cú Đúc một chút. Trong video của Cú Đúc TV từ xưa tới giờ chưa có bất cứ một hoàn cảnh biệt lập nào mà có một cái con đường dễ dãi cho riêng mình. Luôn luôn cung đường khó khăn, vất vả, leo đèo, lội suối. Nhưng mà ở trên này thì không có suối. Cú Đúc nói như thế để cho cái câu nó trở nên thuận tiện thôi. Leo đèo, không lội suối. Đó là ở trên khu vực này quý vị. Những cái con đường mòn nó bé tí tẹo teo thôi, chỉ rộng 20 cm thôi quý vị. Nếu mà đi mà không để ý kỹ là không tìm thấy đường đi đâu, bởi vì họ khó khăn. Họ ít khi đi lại lắm. Họ chỉ biết họ quanh năm suốt tháng sống trong cái căn nhà bé nhỏ đó. Rồi lâu lâu mới đi chợ một lần. Ui, cao nhỉ. Đấy, nó cứ như thế này thôi. Mà trời mới mưa nữa. Đi lên trên này thì rất dễ bắt gặp những cái quả núi đá nhọn hoắt như thế này, nối đuôi nhau sát tít chân trời quý vị. Ngoài núi đá ra thì chả có cái gì đây. Mệt chưa? Nếu mệt thì xuống này anh thay nhá. Cố đi một đoạn. Đường xa còn xa xôi. Không có gì phải vội. Tối về cũng được. Cú Đúc TV đi là có những cái đoạn hộp ấy, nên là hình ảnh nó sẽ không được trong, nó hay rung, quý vị thông cảm. Cái này là điều tất yếu chắc chắn sẽ xảy ra. Chúng ta xem, chúng ta cùng nhau thông cảm cho hình ảnh, mọi thứ sẽ trở nên tốt đẹp thưa quý vị. Mệt chưa? Mệt thì anh thay nhá. Đi một đoạn xíu xíu có chỗ nào nghỉ xong là anh thay. Cẩn thận nhé, đường nó trơn. Ui, vẫn chưa tới nhỉ. Khi mà đi như thế này là Cú Đúc TV phải vừa đi vừa ngó xung quanh xem nào đã thấy cái mái nhà của họ ló ra chưa. Khi mà thấy cái mái nhà ló ra rồi thì mới cảm giác cái yên lòng quý vị. Nghe tiếng chó sủa rồi. Tiếng chó sủa trên này rất là đặc trưng.
Âm thanh phát ra gọi là trầm ấm, uy lực cao. Ui dồi ôi, gần tới rồi. Trời mới mưa xong mà mồ hôi mồ kê ra ướt đầm đìa như tắm luôn. Mái nhà của họ đã lộ ra rồi. Chúng ta sắp được có những cuộc trò chuyện thân thiện với họ rồi quý vị. Chắc chắn một điều là Cô Đúc TV đi tới thì họ sẽ rất vui lòng. Từ xưa tới giờ rồi, 10 hoàn cảnh thì 10 hoàn cảnh vui tươi như hoa mới nở. Thường là những hoàn cảnh biệt lập như thế này họ phải nuôi chó để giữ nhà, để phòng trừ những cái trường hợp mà có những người lạ đột nhập vào á. Nên là luôn luôn nuôi cho mình những cái con chó mông to. Hello, bố nhóc chê. Có người ở nhà. Cháu giữ con chó của cháu đi, để chú vào nhà thăm gia đình một chút nhá. Chó ở trên này thì sống trong môi trường biệt lập dữ lắm quý vị. Phải xích lại, không xích là nó thả ra phát là nó đớp ngay vào luôn. Đây. Có một cái đặc trưng chung của những hoàn cảnh biệt lập khi mà mình về tới nhà thì luôn luôn có những cái hàng rào. Để mà vào được bên trong là mình phải trải qua những cái hàng rào bên ngoài này trước các quý vị. Nhất chế giờ. Chú ấy thấy mình rồi. Con đến từ kênh Cô Đúc TV khám phá cuộc sống. Hôm nay tới thăm chú nhá. Cuối tuần ở trong YouTube Cô Đúc TV lúc nào tuần chỉ có. Mấy tu có chính cậu một hút một. Thầy sẽ tao mình ở tu. Thôi chúng ta cùng vào nhà quý vị. Ôi trong này tối lắm. Ui dồi ôi. Vô trong này có một cái bậc ấy, Cô Đúc TV nhìn không rõ, suýt té. Ở đây Cô Đúc có thấy một cái năng lượng ở đây rồi. Chú bật điện lên đi, có tờ tỉnh nhỉ? Có khi sẽ. Chú bật điện cho sáng một xíu nhỉ, tối quá. Để Cô Đúc TV thả đồ xuống rồi mình nghỉ ngơi một xíu rồi mình quay nhá. Không có gì. Thả, thôi tốt nhất là phong cách cũ. Thả một phát xuống như thế này. Thẳng xuống như này. Đấy. Ok rồi, được rồi. Chú biết mình mệt nên là chú có tới vỗ vai một cái. Ấm lòng lắm quý vị. Chú nhiệt tình. Quý vị khán giả thân mến, ngồi bên cạnh Cô Đúc TV đây là một người đàn ông có một cái gương mặt khá là lạ và cũng khá là đẹp lão ấy quý vị. Đó cũng là nhân vật chính của ngày hôm nay trong video này. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để chúng ta cùng khai thác câu chuyện của họ xem diễn ra như thế nào nhé. Năm nay chú bao nhiêu tuổi rồi? Chúng ta có tao cho chung lợ. Trầu P luôn. Trâu Triệu P. 63 tuổi quý vị. Thế thì ông ở trên này là ông ở một mình thôi à? Thọ nó có nhớ đợi nó có nhớ ít linh sứ. Ít linh sứ rồi. Chú ấy ở một mình. 63 có thể gọi bằng ông, nhưng mà cái gương mặt của chú ấy vẫn đang còn trẻ nên là Cô Đúc TV xin phép gọi bằng chú. Thế vợ của chú đâu, chú lại ở một mình như vậy, co tù bọn nhẹ này, đột tử lại có nhau nó ít linh. Mù nữa nó. Khía mù là bao giờ? Khía mù nó. Khía tao bị trở xong là. Một cậu bé hiểm luôn. Cậu bé hiểm. Chú ấy chia sẻ tức là bà xã của chú đã bỏ đi rồi, bỏ đi được hơn 13 năm quý vị. Cháu muốn biết rằng là cái nguyên nhân mà người vợ của chú bỏ chú đi là nguyên nhân gì? Cô sao bảo thì vị lý cha có tụ bọn này hạt khía mù trên đó con nhau. Vì chả? Nữ kia này. Nữ mù chắc rồi luôn rồi nữ hai nữ kia nữ mũi này. Chỉ tao chỉ đấy này. Chú nói. Mà chờ rồi 6 rồi đi kia nữ mũi này. Chú có chia sẻ rằng là vợ chú ấy có bạn trai bên ngoài quý vị, tức là ngoại tình ấy.
Trong cuộc sống thì chú cũng không được mắng chửi điều gì đối với người vợ của mình, nhưng mà có cái phẩm chất đạo đức không tốt hôn nhân, nên là dính trai bên ngoài là đi thôi. Cái vấn đề này thường xuyên xảy ra trong cuộc sống của chúng ta, thưa quý vị, không chỉ riêng đàn ông mà là đàn bà cũng thường xuyên như vậy. Khi nãy cháu mới bước vào nhà thì thấy hai đứa con nhỏ ở đây thì có mối quan hệ như nào với chú? Thầu của ta tỏ lo hơn đỡ nói chế bỏ con mua ốp tụi mình nhựa tú ấy cho con đi chả. Ốp tụi mình nhựa xanh chứ tụi này tụi chi rồi thấy tụi mà tụi này mua tụi bên này rồi nhá mua vô thì hư thế này. Ốp tụi nhựa xanh thế này. Chú chia sẻ là cháu của chú ấy quý vị, tức là bố của chú trước đó không may mắn đã có một cái sự cố giao thông và mất. Sau khi mất thì mẹ bỏ đi lấy chồng, không mang con đi, và chú nhà mình phải nuôi hai đứa con đó từ nhỏ cho tới lớn. Chú nhà mình đã hy sinh một đời nuôi hai đứa cháu ở trong cái ngôi nhà biệt lập như thế này quý vị. Đây là một cái đức hy sinh cao cả của một người ông dành cho những đứa cháu, những cái con thơ của mình. Trong cuộc sống này thì luôn luôn diễn ra như vậy. Khi mà bố mẹ đứt quãng giữa đường thì luôn luôn để lại những cái đứa con ngơ ngác giữa dòng đời quý vị, không biết đâu mà lần. Rất may mà còn có chú ở đây với cương vị là ông ấy, nuôi dưỡng từ nhỏ cho tới lớn. Chú cho con hỏi, thế thì hai đứa con đó có được đi học không? Có tụi mình nhớ tu của lom cận tân. Nhớ đến đấy là chỉ mù. Nhớ đến đây là chỉ mù. Nhớ đến đấy chỉ mù. Mù màu ý tụi thiếu xa mù thì mất này một to nè. Đấy là một cậu bé đây nè. Chú ấy chia sẻ thẳng thừng là ở cái khu vực biệt lập này xa như thế này là không cho con đi học được. Quý vị thấy thiệt thòi chưa? Không có cách nào đâu quý vị. Đó, cứ để hai đứa lớn lên như thế này. Rất may mà có hai đứa mà tự chơi với nhau. Những cái đứa con ở trên những cái ngôi nhà biệt lập như thế này không biết chơi với cái điều, không biết chơi với ai cả. Chỉ làm bạn với ông của mình và đi chơi với những cái vách đá quý vị. Cô Đúc TV đi khám phá thấy nhiều cảnh đó, chỉ có leo trèo đá rồi ngắm những cái khung cảnh núi đá xung quanh. Cả đời chả bao giờ biết đến những cái chiếc xe ô tô hoặc là xe con, đồ chơi là gì hết. Chúng ta chia sẻ ra như vậy để cho quý vị hiểu được những cái cuộc sống của bà con biệt lập khó khăn như thế nào. Những đứa trẻ ở dưới đồng bằng thì phải nói là điều kiện gọi là vua rồi. Hy vọng là những em bé đó có điều kiện đó biết đến và có cái sự chia sẻ cái cuộc sống riêng của mình tới cho những cái em bé mà ở vùng cao như thế này. Thiệt thòi rất nhiều. Do hai sâu lo mẹ nhon được lúc chế nào giống một cỏ thì ở tụi tôi nhon sự kỳ sự. Ở tụi thiếu luôn, ở tụi người xanh thiếu luôn. Xin một lần từ lên lại. Bây giờ thiếu nữa, bây giờ thiếu nữa. Đó. Ông bảo là bây giờ ông ở đây thì chăm sóc hai đứa con thôi, chứ ngoài ra chả có cái gì hết. Ba ông cháu tự làm bạn, bầu bạn với nhau qua ngày. Ông chia sẻ cái cuộc sống chân thực của ông là như thế thưa quý vị. Con muốn hỏi một điều rằng là vợ của chú đã bỏ đi cách đây 13 năm, tức là cái thời đó thì chú mới xấp xỉ 50 thôi, hoặc là 50 tuổi thôi, thì tại sao chú lại không đi tìm một người phụ nữ về bầu bạn với chú để chú đỡ buồn? Còn tụi bọn này tức khía tao cậu bế xong mẹ thằng đó coi nhỏ khó tao chích chiều xong sức vị lý cha có họ chỉ muốn chế tụi bọn này ăn cho có cái tiếp phong dư chỉ vô lo vì cha chỉ vô phải có mình vô là chỉ vô là mà rất là hay không? Chú nhà mình có chia sẻ một cái điều dứt khoát và dứt điểm như thế này, không lấy nữa. Có hai đứa cháu ở với mình rồi, nếu mà lấy thêm về thì khó dạy bảo quý vị. Chú ấy suy nghĩ rất đúng. Khi có hai đứa cháu nhỏ như thế này, mình rước một người phụ nữ về thì mình dành hết cái thời gian dành cho người phụ nữ đó, thì sẽ không có thời gian để mà chăm sóc cho hai đứa con thơ nữa, thì hai đứa con thơ lại thiệt hơn. Đấy. Thông thường thì trong cuộc sống, Cô Đúc TV thấy cái sự hy sinh của người phụ nữ nhiều hơn so với người đàn ông. Nhưng mà trong hoàn cảnh này thì người đàn ông có cái sự hy sinh tuyệt vời đó quý vị, hiếm lắm. Cô Đúc TV rất cảm động và trân trọng cái điều đó. Chú tên gì? Có lông bê hui chả? Lông bê cha sự mà. Chá sự. Chá sự mà. Chá sự. Tức là chú không biết nói tiếng phổ thông luôn. Còn chứ giờ hãy luôn nhắn lại rồi. Bao hành lên đây lo bôi. Chú chỉ biết gọi là mấy từ gọi là ngắn gọn
nhẹ nhàng trong cuộc sống thôi, ví dụ như là ăn cơm uống nước tên gì. Như thế thì chúng ta không thể nào mà giao tiếp tiếng phổ thông với chú trọn vẹn để mà truyền tải được cái nội dung sâu sắc với chúng ta được, bắt buộc phải sử dụng tiếng địa phương thưa quý vị. Nó hơi dài một xíu, chúng ta thông cảm. Thế thì cháu nói với chú như thế này, bây giờ hai đứa con cũng lớn rồi, mà ông có muốn lấy thêm vợ không? Con có thể giới thiệu một người phụ nữ đẹp như hoa lên cho ông. Thằng nó tụt tu tứ lọ lại. Có phải sáng yêu bồn nè, cuối trò là ít tù rung cậu tuần rồi còn nhau. Chỉ chưa? Ôi chả chỉ chưa? Bây giờ mình vừa, giờ mình vừa, mình vừa lúc xong mình vừa nhá đó rồi mình vừa sao? Lâu rồi chỉ chưa? Chú khẳng định là chú già rồi, chú không lấy nữa. Mặc dù Cú Đúc TV có trêu đùa là rước lên cho chú một cô gái đẹp, nhưng mà chú không lấy. Chú bảo già rồi, cố gắng nuôi hai đứa con lên rồi mình lập gia đình cho hai đứa con hết trách nhiệm đấy. Chú khẳng định một câu chắc như đinh đóng cột. Cháu muốn biết một điều rằng là cũng mong chú chia sẻ rõ ràng cuộc sống của chú trước đó. Cái nguyên nhân vợ chú bỏ đi, ngoài cái sự ngoại tình đó, nó còn có cái nguyên nhân sâu sắc nào không? Cô xã bố ý dạng chính chính ở có tụi bọn này kia mù do vị nữ mù nhẹ đánh tàu lúa sức là chỉ mua vị nó chi thế? Nếu khó thế nào rồi? Nếu một thắt lúa mà uống thì lâu tạm mà chỉ sáu rồi, một cái nó kéo ra. Mà uống này đi mà nơi thì trong tại khi mua này thì cho nhớ hết thì mình này. Chú chia sẻ thẳng là không có lý do gì ngoài cái lý do mà cô nhà mình đi tìm trai quý vị. Thì chú cũng nhắc nhở nhẹ là già rồi không nên làm như thế, nhưng mà người ta không nghe. Trong cuộc sống người ta thường có câu là đàn ông đi có thể quay lại, nhưng mà riêng phụ nữ đã được đi rồi thì thuê thêm tiền cũng chả bao giờ quay lại. Đó luôn luôn là sự thật. Đôi khi Cú Đúc nói ra như thế này thì sẽ khiến nhiều người phụ nữ trở nên chạch lòng, nhưng mà đó là sự thật. Đã là sự thật thì dù nó phũ phàng chúng ta vẫn phải chấp nhận điều đó thưa quý vị. Có khi nào mà cái thời đó mà chú hay nhậu nhẹt, bê tha công việc mà khiến cho cô nhà mình buồn, rồi cô nhà mình rời xa chú không? Bố một tí rậu thòng gió có được với chớ có chi mò xíu ô lựa thố này kiếm một bố mua. Chỉ là kêu chỉ khán cháu chỉ hỗ trợ nó. Chú ấy nói ra một điều chắc như đinh 10 đóng gỗ xả lim thưa quý vị. Chú lắc đầu, chú bảo chú không uống rượu, chú không nhậu nhẹt, chú luôn luôn siêng năng trong công việc hàng ngày để mà chăm lo cuộc sống gia đình. Chú nói như thế Cú Đúc TV hoàn toàn tin tưởng tuyệt đối, bởi vì khi Cú Đúc vào cái căn nhà biệt lập này, mọi thứ đều đầy đủ và tiện nghi. Lát nữa Cú Đúc sẽ quay chi tiết cho quý vị cùng xem. Nếu như một người đàn ông ở biệt lập như thế này mà có thói quen nhậu nhẹt thì chắc chắn sẽ không tạo ra được một cái giá trị tài sản cho riêng mình hoành tráng như thế này thưa quý vị. Cho nên là lỗi ở đây là do người phụ nữ, tức là người vợ của chú. Cú Đúc TV một phần là sẽ tin vào điều này. Chú cho cháu hỏi thêm, khi mà vợ của chú đã có cái đức tính như thế rồi, rời xa khỏi chú có thêm tủi thân không? Thầu có tụi bọn này khiến một con bố nó nhột xia. Dù nhào là kia là mua về cho thế khi quá thì mình nhổ nó rồi thân nhào nó thì qua mà thì ở nhà thế mà thì cháu thì mình nhổ nó ở thì thấy thì cháu nó. Chú ấy chia sẻ thẳng thừng như thế này sẽ không có thời gian để mà tủi thân quý vị khi mà bỏ đi như thế. Còn hai đứa cháu nhỏ bé tí tiểu teo ấy là chú không có thời gian để tủi thân, mà phải tranh thủ cố gắng siêng năng thì mới lo được những cái bữa ăn cho hai cháu. Chú chia sẻ như thế. Trong cuộc đời nó như vậy quý vị. Thường thường có rất nhiều chị em người phụ nữ sở hữu được một người chồng ngon lành nhưng mà lại không biết trân quý. Rời xa người ta đi, cuối cùng tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa, cuối cùng cuộc đời chả đâu ra đâu. Thế mới hay. Nhưng mà mình xét đi xét lại thì mình cũng không nên trách người ta, bởi vì mỗi con người sinh ra trên trái đất này đều có cái duyên số, đều có cái căn duyên hết quý vị, hoàn toàn không bao giờ ngẫu nhiên đâu. Mình sống tốt thì mọi điều tốt lành sẽ đến với mình. Đấy. Nói chung là tùy theo từng phái đạo mà có cái khái niệm khác nhau. Mỗi người đều có một cái duyên số, mỗi người đều có một cái mệnh riêng cho mình.
Bởi thế mới có cuộc sống như thế này đúng không quý vị? Ở đây chú có nuôi bò không? Đó nó có bao nhiêu? Đủ ít chỗ. Nhiều ít tủ thế. Đủ. À. Thì dùng chỉ một bao nhiêu cho bó kiểu. À, chú có nuôi một con, nếu như mà không nuôi thì sẽ không có phân bón ngô quý vị. Ở trên này là ăn ngô, mén mén, mén mén là cú đúc luôn lặp đi lặp lại. Ngô, mén mén là lương thực chính của bà con nơi đây, sẽ không được phép thiếu, bắt buộc phải nuôi bò để mà có phân bò tự nhiên đấy. Chú có nuôi dê không? Buyuchi. Thì đó. Chỉ mới chỉ dùng. Dê thì chú không nuôi, không có tiền mua nên chú không nuôi. Cháu thấy chú ở một mình, lo cho hai đứa cháu mà chú đã xây dựng cho mình một cái cơ ngơi hoành tráng như thế này, cháu rất thấy ấm lòng, vui cho chú. Có chính dù tụi mình nhuận nó hay chính tao lúc cho cha lo lên đợt nó cho cỏ của những gì đó. Nhiều khi đâu. Nhiều khi đâu mà thì mình chỉ tao nó. Chú và chú phải nỗ lực lắm, cố gắng làm thì hai đứa cháu mới có cơm ăn quý vị. Bây giờ hai đứa cháu lớn dần dần lên rồi, đã tới sắp sửa bước vào cái tuổi vị thành niên rồi, thì chú cảm nhận đạo đức của hai đứa cháu đó có tốt với chú không? Thảo nó tụi mình nhổ tu tư lò tà ấy còn gì nửa lu mình mọ nửa chọ bò rong nửa bò lu co nửa lu mà lu nửa nó ca nửa thứ thể của nó mà. Đấy, chú chia sẻ rằng là hai đứa cháu có phẩm chất đạo đức rất tốt. Ăn những cái gì là phải nhường cho ông trước, những đồ ngon này nhường cho ông trước. Đấy, quý vị thấy không? Những đứa con trưởng thành ở trong gia đình luôn luôn dựa vào cái môi trường sống của gia đình ấy. Bố mẹ, ông bà sống tốt thì những đứa con lớn lên chắc chắn sẽ học được những cái tấm gương như vậy, sẽ đối xử với mình tốt. Đấy. Còn những cái gia đình nào mà không đối xử với lại là cha mẹ ông bà mình tốt thì những cái đứa con mà chung sống cùng mình á, là nó nhiễm cái tật đó, sau này thì những đứa con nó sẽ không tốt với mình đâu quý vị. Cho nên là chúng ta đừng mơ rằng là bây giờ chúng ta bất hiếu thì sau này con cái có hiếu với mình. Điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. Mọi thứ luôn luôn bắt đầu từ mình. Mình như thế nào thì cái nền tảng gia đình mình có hệ lụy kéo như thế đấy. Đó là điều tất yếu chắc chắn sẽ xảy ra. Ở đây cháu còn thấy chú nuôi bồ câu nữa. Đó nó cũng có còn dùng cua thế đó. Chú. Chú nuôi bồ câu làm gì? Có dùng cua đó chị? Nuôi dù thế rồi mua một chỗ Chú nuôi là chú nuôi phòng để còn được chữa bệnh. Bà con người Mông mình thì con chim bồ câu là một phương thức tẩm bổ rõ ràng cho sức khỏe. Nên là Cú Đúc TV đi khám phá như thế này, dù nghèo như thế nào, biệt lập như thế nào, vẫn nuôi 2-3 con bồ câu. Vừa là tạo được cái cảnh quan đẹp, mình có thể ngắm những chú bồ câu, nghe những chú bồ câu kêu mình cũng thấy ấm lòng. Ngoài ra thì còn là tầm bổ nữa. Chú nhận thức được điều đó rất tốt. Thế thì chú xin phép cho cháu quay sơ qua cái ngôi nhà của chú cũng như là xung quanh vườn nhà mình một chút nhỉ. Có khởi cú thầy có lối chế thì có tê và tê trên mình gì không? Thế có mà. Thầy. Có thầy mà. Chú vui lòng đồng ý quý vị. Cái lan can này là chú tự lắp hay là có người ta giúp đỡ chủ? Lúc cháu lâu này một mình từ ba cò là chỉ có chỉ uông. Rồi là mất người tao. Tức là có người giúp đỡ quý vị. Tức là cái hoàn cảnh của chú ngày xưa khó khăn thì cũng có các kênh YouTube và các mạnh thường quân tới hỗ trợ. Được. Giống như quý vị nhìn thấy phía trước này là một cái vực sâu thẳm như thế này thì có 2 đứa nhỏ nữa. Cái kênh YouTube trước đó thì họ nhận thấy là cái mức độ không an toàn nên là đã lắp cái lan can như thế này để bảo vệ cho gia chủ. Ở dưới này là một cái vực đi xuống dưới kia. Những cái tôn lô xi măng lập nhà với lại là những cái tôn ép tường này là do người ta giúp hết cho nó ở bóp bát tàn không? Cho nên là bát Tức là cái cơ ngơi này của chú đều do các mạnh thường quân hỗ trợ hết quý vị. Đây là điều rất đáng mừng. Chúng ta cùng tiến qua đây. Thế thì cháu thấy ở đây chú nuôi con bò này là nhà nước cấp hay là chú tự mua? Đủ nhiều đàn nó có chỉ dúa gì cô chúa mất đâu có. Rồi cô nuôi hỗ trợ tức là nhà tự mua quý vị, tức là chú tự tiết kiệm mua. Chú nuôi cho mình một con bò rất béo. Bà con người Mông trên này rất siêng năng quý vị.
Mặc dù ở cái vùng đất đá như thế này thiếu cỏ nhưng mà bà con rất chăm chỉ, luôn luôn kiếm được cỏ và trồng được cỏ để nuôi những con bò béo như thế này, hoàn toàn không có gầy. Con nuôi mấy con lợn, nuôi một con lợn ở đây. Đây, cái nhà này của chú là nhà trình tường đất quý vị. Cái nhà này làm được bao lâu chú? Lúc trên đâu có tôn tế đó? Đây rồi. Bây giờ xong. Bây giờ xong rồi. Được 30 năm hơn trở lên quý vị. Tôi tưởng là cái nhà trình tường đất này có tuổi thọ hơn 100 năm là chuyện hết sức bình thường nha, là chắc chắn hơn với lại cái nhà mà được làm bằng gạch ấy, nếu mà làm đúng kỹ thuật là hơn 100 năm vẫn ở được bình thường và kiên cố. Đây con có thấy ở đây là bằng cái nền này là nền làm bằng xi măng. Xa xôi hẻo lánh như thế này thì chú làm sao mà vận chuyển được xi măng với cát vào đây để xây cái nền móng chắc chắn như thế này. Nhớ đây tầm ở nó ở chả có thay cho xi măng thế dễ là lúc có chế đây nó. Nó là bao nhiêu mảnh tiếng lại rồi chứ. Tức là chú thuê người ta gùi lên đấy. Đó. Ở trên này mọi thứ phải thuê quý vị. Thuê bốc một bao xi măng lên đây thôi. Cái giá trị gấp 3 lần so với lại là cái giá trị gói xi măng, tức là cái tiền thuê. Một cái bao xi măng có thể lên 90.000. Bây giờ chắc hơn nữa nhỉ. Thì cái tiền công chở gùi lên đây là nó phải nằm 5, 6, 700 thì người ta mới gùi được từ gì đó lên đây, thậm chí 1 triệu một bao. Đấy. Cho nên là cái giá thành mà mình thuê vận chuyển đồ lên đây là nó có thể gấp đôi hoặc gấp 3 lần so với cái giá trị của thực tế của cái sản phẩm đó. Đấy, nó khó khăn như thế cơ. Đây, chúng ta đi qua đây một tí, biết tôi tận nó mình chỉ. Những cái nét đẹp và đặc trưng đầu tiên ở những cái ngôi nhà biệt lập vùng xa xôi như thế này là luôn có những cái hàng rào đá đấy để mình chăn nuôi gà, vây gà để gà không bay ra ngoài. Chúng ta vào nhà. Thêm hỗ chế rồi. Quý vị có thể nhìn thấy đây, ông nhà mình phơi ngô như thế này á, những cái ngô như thế này là hoàn toàn không có mục đích phơi lên để mà tâm linh cái gì đâu nhá. Đó là bà con bóc lá ra như thế này, treo lên để hóng gió nên là khô rất nhanh. Cái mục đích là mình để phơi khô thôi, còn nếu như mình để ở dưới làn đất ấy thì hơi ẩm bốc lên rất khó cô. Mình treo lên như thế này. Rồi chúng ta vào nhà một tí. Ôi chú nhà mình treo khắp nhà luôn quý vị, vào đây thì tối lắm, trời tối rồi. Khi mà vào những cái nhà mà ngô được treo nhiều như thế này chứng tỏ người đó là có điều kiện. Cứ có ngô nhiều là có điều kiện. Nhà chú nhỏ nhỏ, không gian nhỏ thôi nhưng mà đầy đủ tiện nghi quý vị. Đèn năng lượng cũng có. Cái này đèn năng lượng này chú mua về hay là người ta cho luôn? Lúc tính nào có dúa lò xì lớp khởi có. Dúa lò xí không? Tức là chú mua, chú tự bỏ tiền ra mua. Mâm, chảo đầy đủ hết. Đây là cái không gian thờ cúng quý vị. Không gian thờ cúng của bà con người Mông mình thì nó được thành lập đơn giản lắm. Đấy, chỉ sử dụng một cái tấm giấy chuyên dành cho thờ cúng, rồi bên giữa là luôn luôn tét những cái lông gà vào đó, mục đích là xua đuổi tà ma. Đơn giản thế thôi. Tiến nhẹ qua bên này. Đây là khu vực mà chú để bát đũa. Nói chung là gia đình của chú thì tiện nghi hết, không thiếu bất cứ một cái gì. Đây có một cái lò. Cái lò này là đặc trưng không bao giờ thiếu được rồi. Cái lò này to lắm. Nấu cám heo ở đây. Ở đây thì chú rất siêng, luôn luôn nhặt những cái bó củi này về để dự trữ. Cô Đức TV thấy những cái bó củi này nhỏ chắc là đứa cháu đi lấy về. Cho tớ nó xây ở tủ tuông gan lò. Đấy, mình có thể nhìn được những bó củi bé bé xinh xinh này là hai đứa cháu thường xuyên rủ nhau lên núi để lấy về á, để mình phục vụ trong việc nấu nướng. Tiến nhẹ qua đây. Nói chung là chú nhà mình siêng, khi mà bước vào nhà một cái là mình thấy tiện nghi đầy đủ. Chú đang nấu món gì đây? Ui da, gà tay bùi à? Tay không? Ôi dồi ôi, chú làm mình bất ngờ quý vị. Của bên nọ. Chú bắt gà từ khi nào sao cháu không biết? Còn để tay thổ từ quý vị không? Con để say à? Thấy mình đâu để say. Thế là chú nhờ hai đứa cháu bắt quý vị, hai đứa cháu bắt và hai đứa cháu làm trước đó. Đây là gà Mông quý vị, quý lắm. Chúng cháu cảm ơn chú rất nhiều nhá. Các con lên thăm chú còn lấy gà cho bọn cháu ăn. Xin phép bắt tay chú một cái. Chan chứa tình cảm lắm quý vị. Kiểu này có Đúc TV phải dùng cơm rồi.
Đấy, đơn giản thôi. Nhà của chú thì đơn giản như thế này thôi. Rồi chúng ta cùng tiến ra xa ngoài này một chút. Đây, quý nhất cũng là củi. Trên này thì mùa đông là không được phép thiếu củi. Đây chú có xây một cái vũng nước cho mình. Đây chú lại đây con hỏi, chú làm chuyên nghiệp phết. Cái nước này chú lấy ở đâu mà có nước trong này? Cho đây nó có môi từ lò. Đây á? Có đây mà Tức là toàn bộ không gian này là một cái bể nước ở bên dưới đúng không? Tan cho hay nói giờ không nói giờ thông đẹp rồi giờ. Đây Ui, chú nhà mình rất ok quý vị. Nó như là một cái lô cốt ở bên dưới đấy. Khi trên này cô Đúc đang đứng đây, thực ra ở dưới là một cái bể chứa nước và chú để một cái miệng như thế này để mình múc nước uống. Rất tuyệt vời. Chú là một con người hết sức siêng năng, nhưng mà không biết sao vợ lại bỏ đi. Cái này thì để cho trời đất trả lời thôi, cô Đúc TV cũng không biết. Ôi, cây đào. Những cái cây đào này đến khi mà ra hoa kết trái lên đây là đẹp lắm. Đấy, hoàn cảnh của chú như thế này quý vị. Nói chung là chú nhà mình điều kiện kinh tế có, nhưng mà cô Đúc TV rất thương hai cháu. Đến giai đoạn chúng ta vào nhà tặng quà nhỉ. Khi mà lên thăm những nhà của bà con người Mông trên này thì vô nhà tối lắm, bởi vì 4 bức tường đều che khuất hết. Con có thấy cái khen ở đây là chú biết thổi khen nào? Cú phụ trăng canh nó có chơi chú canh hấp bùi rồi. Sao mà? Thế thì chú thổi kèn cho cháu nghe nhá. Còn có chú. Mình mà sao? Đây để cháu xem nào. Quý vị nhìn thấy trên tay của Đúc TV là một cây kèn Mông. Đây là dụng cụ âm nhạc cần thiết của những hộ gia đình Mông trên này. Ở những nơi biệt lập như thế này, cái công cụ âm nhạc để bổ sung thêm cho cái tinh thần của mình tốt đẹp, tươi sáng hơn, đó là tiếng kèn được vang lên. Ở những khu vực biệt lập như thế này, có lẽ là ông thường xuyên thổi kèn cho cháu nghe. Có một số kèn trâu có tụi tum lùng. Cô chó khéo. Ông không những thổi kèn cho cháu nghe mà còn dạy cho cháu thổi. Quý vị, đây là một cái nét đẹp văn hóa, kiểu là sẽ không bao giờ bị thất truyền được. Là dạy lại cho hai đứa cháu, đứa cháu thổi nhưng mà đứa cháu nhỏ quá không tiện quay quý vị, do chính sách YouTube ấy quá. Đây, tí nữa chúng ta sẽ nghe ông thổi nhá. Có chua. Chua mày đâu? Chua rằng ở lọ rễ đó. Màn âm nhạc kèn bắt đầu. Chó. Cô Đúc nghe là cô Đúc có thể cảm nhận được cái âm thanh tươi mới trong đó nhá. Đấy. Khi mà cô Đúc lên đây nghe được những tiếng kèn vang lên như thế này là khiến cho mình có một cái tâm hồn tươi mới, trong sáng hơn rất nhiều quý vị. Nghe nó sướng tai lắm. Thường ở trên này là các cụ là hay biết thổi kèn lắm. Thổi kèn là một món âm nhạc đậm chất nghệ thuật, có kỹ năng rất cao quý vị. Phải trải qua trong quá trình học tập rất lâu thì mới thổi ra được một bản nhạc kèn vui nhộn như thế này. Kèn thì chia nhiều các loại, có kèn đám tang và có kèn vui nhộn. Giống như chú thổi ở đây là cô Đúc TV phát hiện ra là đây là một cái bản nhạc vui nhộn như quý vị. Đấy, ôi rồi quý vị. Quý vị có thể nhìn thấy điệu nhảy của chú là hoàn toàn ăn khớp với lại là từng nốt mà chú nhả ra, chứ không phải là mình nhảy lung tung. Đấy, hoàn toàn có từng điểm nhấn và cái bàn tay của mình bung nốt ra nó hoàn toàn khớp lại với nhau. Rồi, cháu cảm ơn chú nha. Chú đã cho cháu một cái thưởng thức âm nhạc hết sức là sướng tai quý vị.
có dịp là Cú Đúc TV sẽ nhảy cho quý vị xem. Ở những video trước thì Cú Đúc TV đã nhảy rồi. Mình thì không thể nào múa rìu qua mắt thợ được. Đây là toàn là thợ đẳng cấp nên là Cú Đúc TV cũng ngại thể hiện quý vị. Rồi, cảm ơn chú nhá, nhờ chú cất cho cháu một xíu. Hôm nay kênh Cú Đúc TV khám phá cuộc sống lên thăm gia đình của chú. Kênh có mua được một bao gạo thơm thái ngon. Đây, tặng cho chú nhá. Ăn nền nén rồi lâu lâu chúng ta thay gạo ăn để cho mình có vị tươi đẹp hơn trong cuộc sống. Chưa dừng ở đó, cháu có mua 2 chai dầu ăn, 2 chai dầu ăn lên tặng. Còn muối, ở trên này là muối là quan trọng nhất quý vị. 5 gói muối. Đây, 5 gói muối đây và 2 gói bột ngọt. Cú Đúc TV luôn luôn nhấn mạnh trước đó, muối, bột ngọt hay còn gọi là mì chính ấy là nhu yếu phẩm cần thiết ở trên vùng cao như thế này, không được phép thiếu. Chưa dừng ở đó, con có mua một thùng mì tôm hào hào lên tặng cho ông. Nó nào có tuần chỉ có yuan han jaka thì ở thấu trò thiên chế thì mì chính thì bao mì tôm nó trâu co đó. Đấy, có rồng xia chú vui không? Rồng mà rồng mà cái điều châu gì tu. Vâng, chú cảm ơn díu dít Cú Đúc TV. Cái món quà này là Cú Đúc trích của Mạnh Thường Quân, tên là anh Trung ở Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đó anh đã chuyển cho em 1 triệu làm quỹ chung. Thì thăm hoàn cảnh gia đình này, Cú Đúc quyết định trích ra 640k để mua toàn bộ nhu yếu phẩm này, chuyển vào cho hỗ trợ cho gia đình của chú. Quỹ của anh còn lại là 360k. Thưa anh Trung, rất cảm ơn anh với tấm lòng yêu thương của anh vô bờ bến đã lan tỏa lên những ngôi nhà biệt lập như thế này. Sau khi vào quan sát gia đình thì đây là một gia đình biệt lập, cách khu đông dân cư rất xa. 2 đứa cháu không được đi học bởi vì quá xa, chưa bao giờ trải qua một trường lớp nào, chưa bao giờ biết chữ là gì. Ông đã gồng gánh nuôi 2 đứa cháu từ lúc 2 đứa cháu còn non thơ cho tới bây giờ đã 10 mấy tuổi, sắp tới tuổi thành niên rồi. Tham quan sơ quan gia đình thì chú rất siêng năng, đã có một cái cơ ngơi gọi chung là đầy đủ. Cơm ngô là không bao giờ thiếu, đầy đủ hết. Nói chung là cơ sở vật chất đều đầy đủ hết. Nhưng mà Cú Đúc TV thương cái phẩm chất đạo đức của chú. Chú đã tận tảo nuôi 2 đứa cháu và thương 2 đứa cháu chưa bao giờ được tiếp xúc với xã hội một lần, chưa bao giờ biết đến mặt chữ là gì. Nên hôm nay tới thăm, Cú Đúc TV quyết định tặng thêm 3.500.000 đồng cho gia đình của chú, để chú muốn mua gì cho 2 đứa cháu thì chú mua, sắm gì cho 2 đứa cháu thì chú sắm. Thì 3 triệu này Cú Đúc TV được xin phép trích như sau. Kính thưa Mạnh Thường Quân, anh Vương Hùng ở Đồng Tháp. Trước đó anh chuyển cho em 5 quỹ chung và giao cho Cú Đúc TV được toàn quyền quyết định số tiền. Thì đây là hoàn cảnh thứ hai mà tình yêu thương của anh đã lan tỏa tới. Trước đó quỹ của anh còn lại 3,5 triệu đồng. Bây giờ Cú Đúc TV quyết định trích 1,5 triệu để hỗ trợ 3 ông cháu biệt lập xa xôi hẻo lánh như thế này. Sau khi trích toàn bộ thì quỹ của anh còn lại 2 triệu đồng chẵn. Kính thưa anh Vương Hùng, tri ân sâu sắc tới anh rất nhiều. Chưa dừng ở đó, kính thưa Mạnh Thường Quân Tuyết Lan Ngô Conklin ở bang Virginia, Hoa Kỳ. Đây là mảnh đời yêu thương thứ hai mà tình cảm yêu thương của chị đã lan tỏa tới. Trước đó quỹ của chị còn 4,2 triệu chẵn. Hôm nay Cú Đúc TV quyết định trích ra 2 triệu để hỗ trợ hoàn cảnh 3 ông cháu biệt lập này. Sau khi trích, quỹ của chị còn lại 2,2 triệu đồng chẵn. Thưa chị Tuyết Lan Ngô Conklin. Cú Đúc TV xin chân thành cảm ơn rất nhiều tới những lòng yêu thương của các Mạnh Thường Quân vô bờ bến. Dù ở bất cứ nơi xa nơi nào, tình yêu thương đó vẫn luôn được lan tỏa đi khắp muôn nơi, khắp đất nước Việt Nam này, ngay cả ở những vùng Tây Bắc xa xôi. Cú Đúc TV đã làm tốt được điều đó. Những đồng tiền của quý vị đã đến nơi một cách an toàn, đúng người, đúng chỗ, không thiếu bất cứ một hào, một xu. Rất chân thành cảm ơn quý vị. Lúc nó của tuần chỉ có một ô tô nhân là ít tù tạo Mỹ. Luôn bề hồ Tuyết Lan Ngô Conklin nhớ tạo Mỹ ba có ót trọ nhiều. Ót trọ. Là
ba nhau nhau buồn lâu thì báo thọ sinh là nè. Quý vị thấy không? Ông nhà mình thật thà lắm. Khi mà mình đưa những đồng tiền ấy, thì ông cũng không dám nhận, hơi rụt rè. Và ánh mắt nhìn Cú Đúc TV một cách căng thẳng, không biết có nên nhận hay không. Đấy, nhưng mà sâu thẳm bên trong là luôn luôn ngập ngừng sự hạnh phúc. Chưa dừng ở đó, chính mùa y tù luôn bêu hương Vương Hùng Nhân Đảng Đồng Tháp ba cỏ y trọ chi thiện. Đây, tổng cộng để cháu đếm lại cho chú nhá. Tổng cộng là 3,5 triệu. Rồi, 500. 500 nữa là 1 triệu. Rồi, 500 nữa là 1,5 triệu. Đây là quà của anh Vương Hùng ở Đồng Tháp. Rồi, 1,5 triệu được không? 500 nữa là 500. Rồi 500 nữa là 1 triệu. 2 tờ 500 nữa là 2 triệu. Đây là món quà của Tuyết Lan Ngô Conklin ở bên Hoa Kỳ thì gửi thăm 3 ông cháu nhá. Thọ sinh cháu ấy tụi tu. Cháu ấy tụi tu. Bắt tay cameraman thưa quý vị đấy. Tình yêu thương nó dạt dào lắm. Ông nhà mình sẽ rất cảm ơn sâu sắc tới các vị thượng quân đã có tấm lòng bao dung độ lượng. Ông có muốn gửi lời cảm ơn gì tới các vị thượng quân đã có tấm lòng yêu thương vô bờ bến dành cho gia đình của mình không? Có một mùa lưu lũ trầu từ trâu áo tù mạnh thượng quân lúc lúc nè mua cho nhiều nó chứ chó thôi nó trâu co. Trâu á, uốn trâu mà. Có uốn trâu luôn muốn của mà lết xài. Đi mà dù trâu đi trâu nó tụi tu. Cho tụi tu. Cho chị thọ sinh đấy mà. Chị ấy tụi tu thế tu thọ sinh đấy vậy. Chị chịu nhớ rồi. Chú nhà mình không biết nói nhiều quý vị, ngập ngừng cảm xúc và đưa những cái bàn tay thể hiện cái sự cúi đầu cảm ơn sâu sắc tới các vị thượng quân rất nhiều. Tấm lòng của quý vị đã luôn luôn được những hoàn cảnh khó khăn như thế này tri ân sâu sắc. Cú Đúc không biết nói điều gì nhiều hơn. Có lẽ xin kết thúc video tại đây và dùng cơm cùng gia đình. Sau khi dùng cơm, Cú Đúc TV sẽ về. Xin chào.